Với channel của mình là May. Hôm nay mình đang có mặt tại số 36 đường Phong Phú, quán Hiccup. Đây là một quán chuyên về các món bò nướng. Mời các bạn cùng trải nghiệm với mình nha. Đây là đồ ăn. Wow, đây là nước chấm nè, chấm salad dầu giấm. Salad thì sẽ ăn kèm với lại nó sẽ có sẵn ở trong cái phần thịt bò của mình luôn, và khoai tây chiên cũng có sẵn. Đây là 2 ly nước mà mình và bạn mình order. Bạn mình thì uống soda dâu, còn mình thì uống soda Việt Quốc nha mọi người. Mình có gọi 2 phần bò. Đây là phần bò tùng xẻo, và bên này là bò sốt trứng muối. Đây là trứng muối nè mọi người. Cái phần bò này thì mình sẽ làm tại bàn. Ngoài ra thì còn có vú heo nướng, một số món khác. Thì xíu nữa mình quay menu cho các bạn xem, thì nó sẽ có được các bạn phục vụ ở bên trong và đem ra bên ngoài này cho mình. Đây là rau ăn kèm ha mọi người. Mình chỉ order 2 phần bò thôi, và đây là tất cả những món ăn kèm có sẵn trong 2 phần bò. Đây nè mọi người, mình order 1 phần bò tùng xẻo nhỏ là có phần bò nè, dĩa rau, dĩa khoai tây và bánh mì. Mình cũng order thêm 1 phần bò sốt trứng muối, nó là bò tảng. Đây, bò tảng đây. Rồi thêm dĩa rau, dĩa khoai tây, 1 chén sốt trứng muối, 1 ổ bánh mì. Ngoài ra có bún heo nướng thì các bạn sẽ nướng sẵn cho mình rồi mới đem ra. Mình có thể gọi thêm các món thêm. Nấm đùi gà thì các bạn cũng có chuẩn bị sẵn cho mình ở đây rồi, ngay phần ăn đầu tiên. Đây là các loại đồ uống và các món phụ. Chúng mình cũng có kêu thêm 1 phần lòng đào xù xì nữa. Cái này là nước chấm bánh mì á, chị để ấm rồi kêu em lấy xuống nha. Ok. Cái này thì mình để thôi. Cái này là sốt trứng muối. Đây là bún heo nướng. Còn cái này là trứng lòng đào xù xì. Trứng lòng đào xù xì. Bún heo nướng. Có quay không bạn ơi? Đang quay. Rồi, mời bạn. Quán này thì mình tự phục vụ ha mọi người, đúng không? Đúng vậy. Em làm miếng bự vậy hay cắt nhỏ ăn nữa? Không vậy được, bự vậy đi. Vú heo ngon quá, ăn ngon xuất sắc luôn á. Ăn thử cái trứng này đi Joy. Xin phép mọi người nhé. Sẵn ra không ta? Không, ăn hết miếng đó luôn đi. Sao, ngon không, ngon không? Mặt trời. Kiểu như ở trong nó mềm, Ở trong nó mềm, nhưng mà ở ngoài nó giòn. Chính xác. rất thơm. Thơm hả? Trứng nó tan ở trong cái miệng của mình, cái lòng trứng nó tan ở trong cái miệng của mình. Trời, xỉu. Ghê vậy, review ghê quá vậy. Xỉu 1000 lần. Ngon lắm nha, mọi người nên thử nha. Này là bò tảng sốt trứng muối đúng không? Rồi miếng bò nặng lắm luôn á. Còn lại Chịu âm thanh của sự hạnh phúc luôn, cái tiếng xèo xèo á. Miếng này nấu sớm quá. Mọi người ơi, trong thời gian mà đợi 2 miếng bò này chín á, thì mình sẽ review cái quán này cho mọi người nha. Đây là lần đầu tiên mình tới Hiccup ăn, và mình không hề nhận bất kỳ quảng cáo nào từ quán này nha mọi người. Mình thấy quán có 2 không gian,
một không gian là ở vỉa hè phía trước. Thì nếu như mà mình không có quay clip á, thì có thể là mình sẽ chọn ngồi ở phía trước, nó rất là thoáng, rất là vui, có xe chạy qua lại. Không gian thứ hai là ở phía trong quán, là mình quay cho các bạn xem nè. Ánh sáng rất là tốt luôn, rất sáng sủa và sạch sẽ. Sạch sẽ đó là cái review thứ nhất ha mọi người. Tiếp theo thì mình sẽ nói về nhân viên ha mọi người. Mình rất là hài lòng về thái độ phục vụ của các bạn nhân viên ở đây và cả anh chủ nữa. Mình nói về nhân viên trước ha. Khi mà vào quán thì các bạn đã đón tiếp mình rất là niềm nở. Các bạn dọn đồ rất là tươm tất nè. Và các bạn còn hướng dẫn mình cách chấm như thế nào đồ ăn cho đúng, thì rất là dễ thương. Ngoài ra các bạn còn nói là chị ơi, nếu như mà chị cần thay vỉ thì chị cứ gọi em nha. Rất là dễ thương luôn mọi người, cho nên là một điểm cộng lớn. Về phần chủ quán thì lúc cuối bọn mình ra về thì anh có lại chào và anh hỏi là ăn có ngon miệng hay không, các em thấy như thế nào, thì nếu như mà ngon miệng thì sau này quay lại ủng hộ nữa nha. Thì mình cảm thấy trời ơi dễ thương như vậy thì tất nhiên là tụi em sẽ quay lại rồi, đúng không anh? Review tiếp theo là về giá cả ha mọi người. Giá ở đây thì mình thấy rất là ok. Tụi mình đi 3 người tính ra chưa tới 200k một người nữa, nhưng mà ăn no căng luôn á. Cuối cùng là về đồ ăn. Đồ ăn ở đây mình cảm nhận các món ăn đều rất là tươi mới. Cách ướp cũng rất là ngon, đậm đà và rất là đặc biệt. Giống như là trước đây mình chưa có từng ăn qua những cái mùi vị này ở những nơi khác. Cho nên là các bạn hãy ghé thử và trải nghiệm nha. Mình cảm thấy là ngon vô cùng luôn á. Nếu mà còn nghi ngờ thì hãy nghe ngay đoạn review này nha. Rồi giờ em chấm thử một miếng bánh mì với lại miếng bò đây, bò nó ok rồi cái review ngay nào. Một miếng bò nào, tôi xin một miếng bò nào. Đấy. Ủa miếng bò không nhúng hả? Đúng chứ. Tuyệt vời. Xin phép cả nhà nhé. Sao nè? Từ từ nè. Nó sốt trứng muối, nó béo thơm, vợ như cái miếng bò. Trời ơi nó tan. Ngon hả, ngon hả? Tuyệt vời nhé. Yummy. Đầu giờ mình tắt lửa nha. Mình để không, thảo mặt lại mình còn một miếng bò ở bên kia nữa kìa. Mình còn một dĩa bò chưa xong. Mình kêu phần nhỏ, không có 2 phần nhỏ mà nhiều ghê luôn á. Đây trọn vẹn trên cái này là cái chảo hả em? cái chảo đúng rồi. Trọn vẹn trên chảo này là nguyên một phần bò nướng thẳng, sốt trứng muối đầy cái chảo luôn. Mà nó được ăn vài miếng rồi đó nha, nếu mà chưa ăn thì vài miếng mà nó còn nhiều hơn nữa. Rồi. Vậy là xong phần review rồi đó mọi người ơi. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình nha. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Cho mình bonus thêm một phân cảnh khui quà sinh nhật nha. Quay rồi đó. Khui đi bạn. Vui nha. Khui đi bạn. Khui với mặt bé cho bé vui. Sao mình lại ăn sinh nhật sớm thế nhỉ? Không là mình nhắc cái mốt mình làm cho nó nóng luôn. Giờ mình hầm trước. Ăn tập 2. Ok. Cái này gọi là tiền sinh nhật, còn mốt là tới là đúng sinh nhật. Hồi hậu quá. Cái đây ít ngày tôi cũng nhận được một cái hộp giống như vậy. Giống như vậy nhưng mà đây không biết phải nó không, từ để tôi coi nha. Trời ơi, nếu mà trùng cái là hả chắc xỉu luôn á, tâm đầu với hợp. Không Đúng hàng luôn. Không giống. Ủa được ra hả em? Wow.
Đó. Trời gì nó vậy? Thích không? Dễ thương. Thích không? Thích không? Cái mình lên gần luôn á. Cảm ơn hai bạn. Nó không có chín nọ. Sẽ gài cái này vô đây luôn. Đó. Tính hết rồi, tôi tính hết rồi. Nó đang còn luôn á, thiệt sự. Tại cài tự nhiên ta hỏi rồi. Đó, tên tên. Đó. Quay con vịt quay con vịt. Tiếp tục kêu rồi. Con vịt. Cảm ơn Hàng. Ông China.